Đây là SH SH Mo nha các bạn nhé. SH Mo mới mua mới đi được có gọi là hơn 2.000 cây một tí thôi, nhưng mà bị chuột cắn hỏng hết, nó không nổ nha các bạn nhé. Tôi sẽ tháo ra rồi vệ sinh và đấu lại cho nó nổ. Xe mới thì chỉ có bị chuột bọ nó cắn nó hỏng thôi, còn mới có 2.000 cây thì xe chưa hỏng được nha các bạn nhé, chưa vấn đề gì, gọi là mới hết già trơn thôi. Thì tôi sẽ tháo cái khu vực sàn cầm ra để tôi moi những cái thứ mà chuột nó cắn các bạn nhé. Tạm dừng. Đấy, nhìn thấy chưa, hôm qua tối là không nhìn thấy này, ngày ngày mới nhìn thấy. Dừng đây nha các bạn ơi, chuột nó chui vào nó cắn mất hai cái dây này rồi. Cái dây này là cái dây xanh sọc đen, này là cái dây này là dây da chân chống phụ nha các bạn nhé, nó đứt rồi. Đồ dây nhôm này. Đấy các bạn để ý bên này nhé, đây tròn càng đủ thứ đây rồi. Tôi sẽ cậy cái này ra để bỏ hết những cái đồ trong này ra các bạn nhé. Đây nhìn thấy chưa, bóng này còn là hạt ốc cho cả dây bóng này. Xe mới nha các bạn nhé, để công ty mà vẫn bị chuột vào cắn. Quay bên trên này, ở trên này có này, đây thấy chưa, chuột càm toàn túi bóng ở đây rồi đấy, đây đây. Bây giờ tôi sẽ đấu hai cái dây này vào các bạn nha. Còn hết rồi. Hết nhìn bãi này. Vỏ lạc này, chỉ dây bóng đủ hết. Bên này không vấn đề gì, không phải tháo nữa nha các bạn nhé. Bên này nó không bị móc một bên là ra được rồi. Chạy đốt nha, chạy đốt cho. Này sẽ lên hai lên. Rồi. Như vậy là bị chuột cắn mất hai sợi dây rồi các bạn nhá.
đấu vào xong là ok luôn. Làm xong rồi, bây giờ tôi đang đi ở cái không đây rồi. Bây giờ các bạn nha, hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.